Chào các bạn, hôm nay chúng ta tiếp tục học tiêu chí phân loại thứ 3 của động từ. Mục 3 nhỏ, trợ động từ và động từ thường. Auxiliary and ordinary verbs. 3.1 trợ động từ auxiliary verbs. Trợ động từ là các động từ đặc biệt như be, do, have, can, may, must, ought, shall, will, etc. Được chia thành hai nhóm là trợ động từ chính principal auxiliary verbs và trợ động từ tình thái modal auxiliary verbs. Trước khi tiếp tục, chúng ta xem qua sơ đồ sau đây. Đây là sơ đồ tense or aspect chart, nghĩa là thì và thể trong tiếng Anh. Trong tiếng Anh có hai thì chính là thì quá khứ và hiện tại, past and present respectively. Tương lai cũng có thể coi là một thì. Các thể aspect gồm có simple, perfect, progressive or continuous, perfect progressive or perfect continuous. A nhỏ trợ động từ chính principal auxiliary verbs gồm be, do, have được dùng với động từ khác để chỉ thì thể và để thành lập câu hỏi hoặc câu phủ định. Chúng ta có bảng sau. Động từ to be được thêm vào động từ khác để tạo thành thể tiếp diễn hoặc bị động. For example, the children are playing in the yard. Bọn trẻ đang chơi ở trong sân. He was imprisoned for 3 years. Ông ta bị bỏ tù 3 năm. Tiếp theo, trợ động từ do được dùng để thành lập câu hỏi, câu phủ định và dạng nhấn mạnh của các động từ không có trợ động từ. For example, do you smoke? Anh có hút thuốc không? I didn't see them. Tôi đã không thấy họ. She does like you. Cô ấy rất mến anh. Trợ động từ have được dùng để tạo thể hoàn thành. For example, we have lived here for a long time. Chúng tôi đã sống ở đây lâu rồi. I realized that I had met him before. Tôi nhận ra rằng trước đây tôi đã gặp anh ta. Lưu ý, be, do, have cũng có thể được dùng như động từ thường, ordinary verbs. For example, he is lazy. Anh ta lười biếng. He does nothing. Anh ta chẳng làm gì cả. He has no job. Anh ta không có việc làm. Chúng ta cùng đến với phần B, trợ động từ tình thái. Modal auxiliary verbs gồm can, could, may, might, must, ought, had better, will, would, shall, should được dùng trước hình thức nguyên thể be infinitive của động từ khác để chỉ khả năng, sự chắc chắn, sự cho phép, nghĩa vụ, vân vân. Trợ động từ tình thái có những nét văn phạm sau. Ngôn từ 3 số ít không có đuôi s. Example, she can swim. Cô ấy biết bơi. Don't say she cans. Không dùng trợ động từ do trong câu hỏi, câu phủ định và câu trả lời ngắn. For example, can you speak French? Anh có biết nói tiếng Pháp không? Don't say, do you can speak? You shouldn't tell lies. Bạn không nên nói dối. Don't say, you don't should tell. Động từ theo sau các trợ động từ tình thái ngoại trừ ought luôn ở nguyên mẫu không to, be infinitive. For example, I must water flowers. Tôi phải tưới hoa. Don't say I must to water. You should drive more carefully. Anh nên lái xe cẩn thận hơn. But you ought to drive more carefully. Không có hình thức nguyên thể like to can và hình thức phân từ like maying or mustn't. Khi cần ta phải dùng những từ khác để thay thế. For example, I like to be able to stay here. Tôi muốn là mình có thể ở lại đây. Don't say I like to stay. She's going to have to leave soon. Chẳng bao lâu nữa cô ta sẽ phải ra đi. Don't say she's going to must leave. Bây giờ chúng ta đến với các trợ động từ tình thái đầu tiên là can và could. Can có nghĩa là có thể, hay có hình thức phủ định là cannot, can't và dạng quá khứ là could. Can được dùng để diễn đạt những khả năng ở hiện tại, tương lai, nói rằng điều gì đó có thể xảy ra hoặc người nào đó có khả năng, có cơ hội để làm việc gì. For example, I can run very fast. Tôi có thể chạy rất nhanh. I haven't got time today, but I can see you tomorrow. Hôm nay tôi không có thời gian, nhưng ngày mai tôi có thể gặp anh. We can see the lake from our bedroom window. Chúng ta có thể nhìn thấy hồ nước từ cửa sổ phòng ngủ. They can't speak English. Họ biết nói tiếng Anh. Scotland can be very warm in September. Vào tháng 9, Scotland có thể rất ấm.
I'm afraid I can't come to the party on Friday. Tôi e rằng tôi không thể đi dự tiệc vào ngày thứ Sáu. Nó còn được dùng để diễn đạt sự xin phép và cho phép, và can't ngược lại được dùng để từ chối lời xin phép. Like, can I use your phone? Tôi dùng điện thoại của anh có được không? Yes, of course you can. Or, no, I'm afraid you can't. Vâng, tất nhiên là được, hoặc không, tôi e là không được. Can I borrow that book when you finished it? Tôi có thể mượn cuốn sách đó khi bạn đọc xong được không? You can take the car if you want. Nếu muốn, anh có thể lấy ô tô mà đi. You can't sit there. Those seats are reserved. Anh không được ngồi ở đó. Những chỗ ngồi đó đã được đặt trước rồi. Can còn dùng để diễn tả những lời yêu cầu, đề nghị hoặc gợi ý. Can you wait a moment, please? Xin vui lòng đợi một lát nhé. Đây là yêu cầu, request. Can I carry your bag? Tôi xách túi giúp bạn nhé. Đây là đề nghị, offer. Let's have lunch together. We can go to that new restaurant. Chúng ta cùng đi ăn trưa đi. Chúng ta có thể đến nhà hàng mới đó. Đây là lời gợi ý, suggestion. Và cuối cùng, chúng ta có thể dùng can't để nói rằng chúng ta chắc chắn điều gì đó không thể xảy ra trong hiện tại. Like, Harry can't know how to ride a bike. He's never been on one. Harry không thể nào biết đi xe đạp. Anh ấy chưa bao giờ đi xe đạp. They haven't lived here for very long. They can't know many people. Họ sống ở đây chưa được lâu lắm. Họ không thể quen nhiều người được. Tiếp theo là could. Could có hình thức phủ định là could not hoặc couldn't. Could là hình thức quá khứ của can, được dùng để diễn đạt khả năng ở quá khứ. For example, my sister could play piano when she was fine. Em gái tôi biết chơi dương cầm khi lên năm. In those days we had a car, so we could travel very easily. Dạo đó chúng tôi có ô tô nên chúng tôi có thể đi lại rất dễ dàng. It was a place where anything could happen. Đó là nơi mà bất cứ điều gì cũng có thể xảy ra. I could run faster then. Could là trợ động từ tình thái, được dùng để diễn đạt. Thứ nhất là điều gì đó có thể xảy ra ở hiện tại hoặc tương lai nhưng mà không chắc chắn. For example, the phone is ringing. It could be Tim. Chuông điện thoại đang kêu, có lẽ là Tim. The story could be true, I suppose. Tôi cho là câu chuyện có thể có thật. It could rain this afternoon. Có thể chiều nay trời sẽ mưa. Thứ hai là thể hiện sự xin phép. Could được dùng lễ phép và trịnh trọng hơn can, nhưng không dùng could hoặc couldn't để diễn tả sự cho phép hoặc từ chối lời xin phép. For example, could I ask you something? Tôi có thể hỏi anh vài điều được không ạ? Yes, of course you can. Vâng, tất nhiên là được. Don't say of course you could. Could we camp here? Chúng tôi cắm trại ở đây được không ạ? I'm afraid we can't. Tôi e là không được. Don't say I'm afraid we couldn't. Could I use your phone? Tôi dùng điện thoại của anh được không? Và cuối cùng là lời yêu cầu lịch sự và trang trọng hơn can, hoặc để đưa ra lời đề nghị gợi ý. For example, could you mail this letter for me? Nhờ anh gửi giúp tôi lá thư này được không? Đây là thể hiện sự yêu cầu, request. Excuse me, could you tell me the way to the railway station, please? Xin lỗi, vui lòng chỉ giúp tôi đường đến ga xe lửa. We could write letter to the headmaster. Chúng ta có thể viết thư cho hiệu trưởng. Đây là thể hiện sự gợi ý, suggestion. What shall we do this evening? Chúng ta sẽ làm gì tối nay nhỉ? We could go to the cinema. Chúng ta có thể đi xem phim. Sau đây là một số lưu ý về các trợ động từ can và could. Can và could thường được dùng với các động từ chỉ sự nhận thức hoặc tri giác như see, smell, feel, hear, taste, understand, remember, etc. để diễn đạt sự việc nghe, thấy, ngửi, hiểu, v.v. ở một thời điểm cụ thể nào đó. Tiếp theo là be able to có thể được dùng thay cho can và could. Am, is, are able to có thể được dùng để chỉ khả năng thay cho can ở thời hiện tại. Và was, were able to có thể được dùng để thay cho could để chỉ khả năng hoặc cơ hội ở trong quá khứ. For example, I can or am able to run very fast. Tôi có thể chạy rất nhanh. Or she could or was able to read when she was 4. Cô ấy biết đọc khi cô ấy 4 tuổi. Vì can chỉ có thể được dùng ở thời hiện tại,
could chỉ có thể được dùng thì quá khứ, nên chúng ta phải dùng will be able to nếu để thay thế cho can ở thì tương lai, và have been able to ở thì hoàn thành. Dạng nguyên mẫu có to be able to. For example, 100 years from now, people will be able to visit Mars. 100 năm nữa, con người sẽ có thể tham quan sao Hỏa. I haven't been able to sleep recently. Gần đây tôi không thể ngủ được. It's nice to be able to go to the opera. Thật là thú vị khi được đi xem nhạc kịch. Chúng ta cùng đến với các trợ từ tình thái tiếp theo là may và might, có nghĩa là có thể và có lẽ. Trong đó might là thì quá khứ của may. May có hình thức phủ định là may not, trong khi đó might có hình thức phủ định là might not, might. May và might được dùng để diễn đạt điều gì đó có thể là thật hoặc có khả năng xảy ra ở hiện tại hoặc tương lai. For example, it may or might be a bomb. Có thể đó là một quả bom. Where is Emma? I don't know. She may or might be out shopping. Emma đâu? Tôi không biết. Có lẽ cô ấy đi mua sắm. Anne may not or might not come to the party tonight. She isn't well. Tối nay có thể Anne sẽ không dự tiệc. Cô ấy không được khỏe. Trong trường hợp này, might không được dùng những dạng quá khứ của may. Cả may và might đều được dùng để nói về hiện tại hoặc tương lai, nhưng might ít khẳng định hơn là may. Like, I may go to London next month. Tháng tới có thể tôi sẽ đi London. My family might come with me. Có thể gia đình tôi sẽ đi cùng tôi. May và might được dùng để xin phép. May và might có tính chất trang trọng, lễ phép hơn can và could. Might ít được dùng trong văn nói, chủ yếu được dùng trong cấu trúc câu hỏi gián tiếp. Like, may I put the TV on? Tôi có thể mở TV được không? I wonder if I might have a little more cheese. Tôi muốn biết liệu tôi có thể dùng thêm một chút phô mát nữa được không? May được dùng để chỉ sự cho phép, may not được dùng để từ chối lời xin phép hoặc chỉ sự cấm đoán. For example, may or might I borrow the car? Tôi có thể mượn xe được không? Yes, of course you may. Or no, I'm afraid you may not. Dĩ nhiên là được. Không, tôi e là không được. Students may not use the staff car park. Sinh viên không được dùng bãi đậu xe của cán bộ nhà trường. Và cuối cùng, may được dùng trong những lời cấu trúc trang trọng, trong đó không dùng might. Like, may you both be very happy. Chúc hai bạn hạnh phúc. May the new year bring you all your heart desires. Chúc hai bạn năm mới vạn sự như ý. We will explain how to use the words may, maybe, and might to respond to requests. Example number 1. Shall we meet for lunch next Monday? I think I may be free then. I'll check my diary and get back to you. Example number 2. Can you give me a lift into town later? Maybe or perhaps. It depends what time you want to go. In both examples, there is an even chance that person's A request will be met. Example number 3. Are you free for lunch next Monday? I might be, though Monday tends to be a busy day for me. Example number 4. My train arrives at noon. Can you pick me up from the station? I might be able to, though I can't promise anything. In both of these examples, it is possible that person B will be able to agree to person A's request. However, it is less likely to happen than if they had used may or may be. In situations where there is a possibility of something happening, but it's unlikely, use might. Trợ động từ tình thái tiếp theo là must, phải. Must có hình thức phủ định là must not or mustn't. Đầu tiên, must được dùng để diễn đạt sự cần thiết hoặc sự bắt buộc ở hiện tại và tương lai. For example, plants must get enough light and water. Cây cần phải có đủ ánh sáng và nước, diễn tả sự cần thiết necessity. I haven't phoned Anne for ages. I must phone her tonight. Lâu rồi tôi không gọi điện cho Anne, tối nay tôi phải gọi cho cô ấy. You must get up earlier in the morning. Buổi sáng con phải dậy sớm hơn, diễn tả sự bắt buộc obligations. Thứ hai, must được dùng để đưa ra lời khuyên hoặc lời yêu cầu được nhấn mạnh. For example, she's a really nice girl. You must meet her.
Cô ấy thực sự là một cô gái tốt, anh nên gặp cô ấy. You must be here before 8 o'clock tomorrow. Ngày mai bạn phải có mặt ở đây trước 8 giờ sáng. Thứ ba, must còn được dùng khi đưa ra một suy luận hợp lý và chắc chắn. For example, you must be hungry after a long walk. Sau chuyến đi bộ dài, chắc là anh đói bụng. John's lights are out. He must be asleep. Đèn nhà John tắt, chắc là anh ấy đang ngủ. Cuối cùng, must, not or mustn't được dùng để chỉ sự cấm đoán, nói rằng điều gì không nên làm hoặc bảo ai không được làm điều gì. For example, look, there were yellow lines. We mustn't park here. Nhìn kìa, hai vạch vàng, chúng ta không được đỗ xe ở đây. You must keep it a secret. You mustn't tell anyone. Bạn phải giữ kín chuyện đó, bạn không được nói với bất cứ ai. You mustn't use the office phone for private calls. Bạn không được dùng điện thoại công ty vào việc riêng. Tiếp theo là have to, có nghĩa là phải, được dùng để diễn đạt sự cần thiết hoặc sự bắt buộc. Have to có thể được dùng tương đương với must để diễn đạt sự cần thiết. For example, I have to or must go to the hairdresser soon. Tôi phải đi ngay đến tiệm cắt tóc. Tomato plants have to or must be watered regularly. Cây cà chua cần được tưới nước thường xuyên. Have to được dùng thay cho must trong các trường hợp không thể dùng must như thì tương lai, thì tiếp diễn, thì quá khứ, thì hiện tại hoàn thành, dạng nguyên thể, danh động từ và sau các động từ tình thái. For example, you can borrow my card, but you'll have to bring it back before 10. Anh có thể mượn xe của tôi, nhưng anh phải trả xe trước 10 giờ. I'm having to read this contract very carefully. Tôi đang phải đọc thật kỹ hợp đồng này. Emma had to go to the dentist yesterday. Hôm qua Emma đã phải đi nha sĩ. Mark has had to drive all the way to Glasgow. Mark đã phải lái xe suốt quãng đường đến Glasgow. I don't want to have to wait for ages. Tôi không thích phải đợi quá lâu. Trợ động từ do được dùng với have to trong câu hỏi và câu phủ định. Like, I'm not working tomorrow, so I don't have to get up early. Ngày mai tôi không đi làm, vì vậy tôi không phải thức dậy sớm. When does Anne have to go? Khi nào Anne phải đi? Did you have to pay for your second cup of coffee? Bạn có phải trả tiền cho tách cà phê thứ hai không? Cả must và have to đều được dùng để diễn đạt sự cần thiết phải thực hiện điều gì đó. Đôi khi người ta dùng cách nào cũng được. For example, all applicants must or have to take an entrance exam. Tất cả các ứng viên phải trải qua kỳ thi sát hạch. Oh, it's later than I thought. I must or have to go. Tuy nhiên, có sự khác nhau giữa must và have to. Sau đây là một số gợi ý về sự khác biệt trong cách sử dụng của hai từ này. Must được dùng để diễn đạt sự bắt buộc đến từ phía người nói, là cảm xúc và mong ước của người nói mang tính chất cá nhân. Trong khi đó, have to được dùng để diễn đạt sự bắt buộc do tình thế hoặc do sự kiện bên ngoài như nội quy, luật pháp, quy định, mệnh lệnh của ai đó, v.v. For example, I really must stop smoking. Thật sự tôi phải bỏ hút thuốc thôi. Có nghĩa là tôi muốn bỏ. I have to stop smoking. Doctor's order. Tôi phải bỏ hút thuốc thôi, lệnh bác sĩ đấy. I must get up early tomorrow. There are a lot of things I want to do. Tôi phải dậy sớm vào sáng mai, có nhiều việc mà tôi muốn làm. I have to get up early tomorrow. I'm going away and my train leaves at 7:30. Sáng mai tôi phải dậy sớm. Tôi phải đi xa và chuyến tàu khởi hành lúc 7 giờ 30. We must invite Claire. She's wonderful company. Chúng ta phải mời Claire. Cô ấy là một người bạn tuyệt vời. We have to invite Trevor and Laura. They invited us last time. Chúng ta phải mời Trevor and Laura. Lần trước họ đã mời chúng ta. You can't turn right here. You have to turn left. Anh không thể rẽ phải ở đây, anh phải rẽ trái. Do hệ thống giao thông quy định. My eyesight isn't very good. I have to wear glasses for reading. George can't come out with us this evening. He has to work. She has to bring her own skis because there isn't any way to rent them. Và must not hoặc mustn't chỉ sự cấm đoán. Do not have to hoặc don't have to, don't need to chỉ sự không cần thiết. For example,
Car mustn't park in front of the entrance. Xe hơi không được đậu trước lối ra vào. You don't have to wash those glasses. They're clean. Bạn không phải rửa những cái ly đó, chúng sạch mà. You mustn't wear your new dress. You get them dirty. Con không được mặc áo đầm mới, con sẽ làm dơ áo. Mark doesn't have to finish the report today. He can do it at the weekend. Hôm nay Mark không cần phải hoàn thành bản báo cáo. Anh ấy có thể làm nó vào cuối tuần. Các trường động từ tình thái tiếp theo là will và would. Will có nghĩa là sẽ, có hình thức phủ định là will not, won't và có dạng quá khứ là would. Will thì được dùng để đầu tiên là diễn đạt hoặc dự đoán sự việc, tình huống sẽ xảy ra trong tương lai. For example, she'll be here in a few minutes. Vài phút nữa cô ta sẽ có mặt ở đây. Tom won't pass the examination. He hasn't worked hard enough for it. Tom sẽ không thi đậu cho mà xem, anh ta học không mấy chăm chỉ. Tomorrow will be warmer. Ngày mai trời sẽ ấm hơn. I'll probably be home late this evening. Jill has been away a long time. When she returns, she'll find a lot of changes. When will you know your exam results? Will còn được dùng để dự đoán về hiện tại. For example, don't phone to the office. He will be home by this time. Đừng gọi đến văn phòng, giờ này chắc anh ấy đang ở nhà. That will be the babysitter at the door. The grey house on the left will be theirs. Try this soup, you will like it. Thứ ba, will để đưa ra một quyết định ngay lúc đang nói. For example, did you phone Ruth? Oh no, I forgot. I will phone her now. Anh đã gọi cho Ruth chưa? Ôi chưa, tôi quên mất. Bây giờ tôi sẽ gọi cho cô ấy. Oh, I've left the door open. I'll go and shut it. Will tiếp theo còn chỉ sự sẵn lòng, sự quyết tâm. For example, he will take you home if you want. Nếu bạn muốn, anh ấy sẽ đưa bạn về nhà. I will stop smoking. I really will. Tôi sẽ bỏ hút thuốc, nhất định tôi sẽ bỏ. Tiếp theo, will còn dùng để diễn đạt một thực tế nói chung, điều gì vẫn thường xảy ra. For example, true talent will always be noticed. She will wait until the last minute to finish her homework. Accidents will happen. Theo will để diễn đạt lời hứa. For example, I won't tell anyone what happened. I promised. Tôi hứa là tôi sẽ không nói với bất cứ ai chuyện đã xảy ra. Thanks for lending me the money. I will pay you back on Friday. Cảm ơn bạn đã cho tôi mượn tiền. Tôi sẽ trả bạn vào thứ Sáu. Cuối cùng thì will được dùng trong một số cấu trúc. I will được dùng để đưa ra lời đề nghị, ngỏ ý muốn làm giúp ai điều gì. You will được dùng để ra lệnh. For example, I will peel the potatoes. Oh, thank you. Tôi gọt vỏ khoai tây nhé. Oh, cảm ơn. The bag looks very heavy. I will help you with it. Túi xách đó trông nặng đấy. Tôi sẽ giúp bạn một tay. You will carry out these instructions. Anh phải làm theo những chỉ dẫn này. You will do as I say. Và tiếp theo, will you please được dùng để yêu cầu đề nghị ai đó làm gì. For example, will you post the letter for me, please? Anh vui lòng gửi giúp tôi lá thư nhé. Will you please come in? Mời anh vào. Will you please be quiet? I'm trying to concentrate. Xin bạn giữ yên lặng, tôi đang cố gắng tập trung suy nghĩ. Will you shut the door, please? Xin bạn vui lòng đóng giúp cái cửa. Và tiếp theo là trợ động từ would. Would có hình thức phủ định là would not hoặc là wouldn't. Would là dạng quá khứ của will trong lời nói gián tiếp. Would được dùng sau động từ tường thuật ở quá khứ sau câu gián tiếp. For example, he said he would phone me on Sunday. Anh ấy nói chủ nhật sẽ gọi cho tôi. Anne promised that she wouldn't be late. Anne đã hứa là cô ấy sẽ không đến trễ. I asked if he'd come and mend my television set. I felt confident that everything would be alright. She said that she would help me with my project. They knew that I would enjoy the trip. I never thought that she would lie to me. Would còn được dùng để chỉ một thói quen hoặc một hành động thường lặp đi lặp lại trong quá khứ. Like,
On the winter evenings, we would all sit around the fire. Vào những tối mùa đông, tất cả chúng tôi thường ngồi quây quần quanh đống lửa. When I was a child, I would always spend my savings on books. Khi tôi còn nhỏ, tôi luôn lấy tiền để dành được để đi mua sách. Every morning, we would walk in the garden. Beauty is only skin deep, my mother would say. Tiếp theo, would được dùng để diễn tả một giả định hay dự đoán về một tình huống có thể xảy ra. For example, at midnight, Sarah was still working. She would be tired the next day. Lúc nửa đêm, Sarah vẫn còn làm việc. Ngày hôm sau, chắc là cô ấy sẽ bị mệt. It would be fun to have a beach party. Tổ chức một bữa tiệc ở bãi biển chắc là sẽ rất vui. That would be Steve at the door. I would say that he looks to be around 60. I would imagine that they are home by now. I guess some people would consider it brutal. How long will it take? I would imagine it will take about an hour. Tiếp theo, would được dùng trong một số lời nói như sau. Trong hiện tại, would được dùng để yêu cầu, đề nghị một cách lịch sự. Would có tính trang trọng hơn will. Would like, or love, or prefer, plus to infinitive, or now, dùng để diễn tả mong ước hoặc mong muốn một cách lịch sự hơn dùng want. For example, I'd like to try on this jacket. Tôi muốn mặc thử cái áo vest này. I love a cup of coffee. Tôi rất muốn một tách cà phê. I'd like some information about hotels, please. Trong câu hỏi, would you like plus to infinitive or noun được dùng để đưa ra lời đề nghị hoặc lời mời lịch sự. For example, would you like to have lunch with us? Yes, I'd love to, thank you. Anh dùng cơm trưa với chúng tôi nhé. Vâng, tôi rất thích, cảm ơn. Would you like orange juice? Bạn uống nước ít cam nhé. Trong câu hỏi, would you please được dùng để yêu cầu một cách lịch sự. For example, would you pay me in cash, please? Xin vui lòng thanh toán bằng tiền mặt. Would you please put out that cigarette? Bạn có thể vui lòng dập điếu thuốc anh đang hút. Would you please help us? Would you do something for me? Pour me a cup of coffee, would you? Would you care for some tea? Trong câu hỏi would you mind plus verbing được dùng để yêu cầu hoặc đề nghị một cách lịch sự. For example, would you mind waiting outside? Xin vui lòng đợi bên ngoài. Trong cấu trúc would rather or would prefer có nghĩa là thích hơn. Would rather plus be infinitive and would prefer plus to infinitive. For example, he'd rather stay at home than play video games. Anh ta thích ở nhà chơi trò chơi điện tử hơn. Would you rather have a tea or coffee? Anh thích uống trà hay cà phê? I prefer to spend the weekend in the country. Tôi thích nghỉ cuối tuần ở vùng quê hơn. Cấu trúc would rather plus object plus verb past tense. Muốn ai làm điều gì đó. For example, I'd rather you came with us. Tôi muốn bạn đi cùng chúng tôi. I'd rather they didn't tell anyone what I said. Tôi muốn họ đừng nói với ai những điều tôi đã nói. I'd rather you did the shopping. This is a private letter addressed to me. I'd rather you didn't read it. Do you mind if I turn on the radio? I'd rather you didn't. I'm trying to study. Cấu trúc would rather than or would prefer rather than. For example, I'd rather stay at home tonight than go to the cinema. Tối nay tôi thích ở nhà hơn là đi xem phim. Mark would prefer to drive rather than take or taking the bus. Mark thích lái xe hơn đi xe buýt. We would rather die than be slaves. Chúng ta thà chết còn hơn làm nô lệ. Indirect questions from WH questions. WH questions with B. Where is the nearest ATM? Where are the restrooms? Indirect questions. Could you tell me where the nearest ATM is? Do you know where the restrooms are? WH questions with do. How often do the buses run? What time does the bookstore open? Indirect questions.
Can you tell me how often the buses run? Do you know what time the bookstore opens? WH questions with can. Where can I catch the bus? Indirect questions. Do you know where I can catch the bus? The modal verbs of English are a small class of auxiliary verbs used mostly to express modality, properties such as ability, possibility, permission, offer, request, and obligation. The principal English modal verbs are can, could, may, might, shall, should, will, would, must, and ought to. The characteristics of modal verbs include: number one, they are auxiliary or helping verbs. Number two, they must be used with a main verb. Number three, they do not change form. Number four, they do not have an infinitive or participle. And number five, they are usually followed by main verb in base form. Trợ động từ may. Quá khứ là might, dùng để diễn tả sự giả định một hành động hay sự việc có khả năng xảy ra hoặc khả năng một điều gì đó là có thật, có nghĩa là có thể hoặc có lẽ. This coat may be Peter's. Có thể cái áo này là của Peter. There's someone at the door. It may be Linh. Có một người nào đó ở cửa, có thể là Linh đấy. This may or may not be true. Điều này có thể đúng hoặc có thể không. You may well say so. Anh có thể nói như thế được lắm. I haven't decided yet where to spend my holiday. I may go to Ireland. Perhaps I will go to Ireland. Tôi vẫn chưa quyết định đi nghỉ ở đâu. Có thể tôi đi Ireland. You may not be so lucky next time. Lần sau có thể không may mắn như vậy đâu. Where was Lan last night? I think she may have been at the cinema. Tối qua Lan ở đâu? Tôi cho rằng cô ta có thể ở rạp phim. I wonder why Kay didn't answer the phone. She may have been asleep. Or perhaps she was asleep. Tôi không hiểu tại sao Kay lại không trả lời điện thoại. Có lẽ là cô ấy đang ngủ. Được dùng để xin phép một cách lễ phép, trang trọng. May I smoke? Tôi có thể hút thuốc được không? May I use your telephone to make a phone call? Tôi có thể dùng điện thoại của anh để gọi điện được không ạ? May I make a suggestion? Tôi có được phép đưa ra một đề nghị không? Chỉ sự cho phép, có thể hoặc được phép. You may smoke if you wish. Anh có thể hút thuốc nếu muốn. It's done. You may go home. Xong rồi, anh có thể về. You may enter. None of the text or images from this site may be reproduced in whole or part without written permission. Và lời chúc, ước muốn để chúc hoặc cầu mong. May our friendship last forever. Chúc tình hữu nghị của chúng ta đời đời bền vững. Long may he live to enjoy his happiness. Chúc ông ấy sống lâu để hưởng phúc. Trợ động từ might, quá khứ của may. Trong hiện tại, có nghĩa là có thể, có lẽ, có khả năng. It might be true. Điều đó có thể đúng. Có lẽ điều đó đúng. It might not be true. Điều đó có thể không đúng, hoặc có lẽ điều đó không đúng. She might know. Có thể cô ấy biết. We aren't sure what we're going to do tomorrow. We might go back to the beach. Chúng tôi không biết chắc chắn chúng tôi sẽ làm gì vào ngày mai. Có lẽ chúng tôi đi ra bãi biển. The bus doesn't always come on time. We might have to wait a few minutes. Take an umbrella with you when you go out. It might rain later.
I wonder why Colin was in such a bad mood yesterday. He might not have been feeling well. Được dùng khi tình huống là không thực hoặc có thể. If I knew them better, I might invite them to dinner. Phải chi tôi biết họ rõ hơn, tôi có thể mời họ dùng bữa tối. She might help if she knew the truth. If you were older, you might understand. Trong hiện tại dùng để xin phép đưa ra một gợi ý, một cách lịch sự, tỏ ý tôn trọng hoặc lễ phép hơn might, ought hay should. Có thể. Might I open the window? Tôi có thể mở cửa sổ ra được không ạ? Might I express my opinion? Might I just ask one question? Might I speak to you for a moment? May I ask who is calling? You might at least apologize. Now we're going to study a blog of an English teacher. Models of possibilities. May, might, could. There are many models in English models of ability, possibility, necessities, obligation, and advice, to name the most common, and students can get confused by all the different functions and meanings. Some models can be used for more than one purpose, such as could for past ability or present future possibility. So it's no wonder they sometimes struggle. Presenting models by function can help English language learners keep them all straight. Today, let's focus on models of possibility: may, might, and could. In English, there are three main models of possibility: may, might, and could. Number one, pattern. Model plus base verb. The model always comes before the base verb. For example, we might go to the party tomorrow night. She could decide to join us. Number two, function. We use these models to describe a possible action. Because of the uncertainty, these models are often used to talk about the future, though sometimes we want to express possibility in the present. I may go traveling next year means future possibility. My keys might be in the car means present possibility. Number three, examples. They might attend the awards ceremony tomorrow night. He could call you back tonight. We could choose a new color of paint for the bedroom. I might join you if I finish early. The results of the study may shed some light on this condition. Number four, differences in meaning. When it comes to the meaning of may, might, and could for possibility, I would argue that, at least in North American English, there is no difference in meaning except formality. Whatever you do, please remind students that may is quite formal. Textbooks always present the three models together, and students might use may in everyday speech unless we point out that it's not common to do so. Emphasize that they might see and use may in formal writing, but in speaking and informal writing, they should stick to might and could. Note that this is the preference in North America, but I believe that may is quite common in speaking and writing in British English. Some people have argued for slight differences in meaning, and this might be an interesting discussion for higher level students. But for most students, the difference is irrelevant, and these words are interchangeable. Remind students that could is also used for past ability. There is usually a reference to the past in the sentence or context, which helps learners recognize when could is referring to ability. Note the differences. He could finish his project tonight. It's a possibility. He could swim when he was a child. It's a possibility. Còn bây giờ chúng ta tham khảo thông tin trên một trang web để hiểu thêm về sự khác biệt trong cách sử dụng have to và must. Have to or must.
Have to for objective obligation. We often use have to say that something is obligatory. For example, children have to go to school. A tip. Note that we can use the have to expression in all tenses. For example, he has to, he had to, he, he has had to, he will have to. The use of have to. In general, have to expresses impersonal obligation. The subject of have to is obliged or forced to act by a separate external power. For example, the law or school rules. Have to is objective. Look at these examples. In France, you have to drive on the right. In England, most school children have to wear a uniform. John has to wear a tie at work. In each of the above cases, the obligation is not the subject's opinion or idea. The obligation comes from outside. We can use have to in all tenses and also with modal auxiliaries. We conjugate it just like any other main verb. Must for subjective obligation. We often use must to say that something is essential or necessary. For example, I must go. The structure of must. Must is a modal auxiliary verb. It is followed by a main verb. The use of must. In general, must expresses personal obligation. Must expresses what the speaker think is necessary. Must is subjective. Look at these examples. I must stop smoking. You must visit us soon. He must work harder. In each of the above cases, the obligation is the opinion or idea of the person speaking. In fact, it is not a real obligation. It is not imposed from outside. A tip. It is sometimes possible to use must for real obligation. For example, a rule or a law, but generally we use have to for this. Here are another two examples. You must remove your jacket and shoes when going through airport security. We must register to the conference before we can attend any sessions. We can use must to talk about the present or the future. Look at these examples. I must go now, which is in the present. I must call my mother tomorrow, which is in the future. We cannot use must to talk about the past. We use have to talk about the past. Bây giờ chúng ta làm bài tập ngữ pháp trên máy tính, bài tập 5.1. Exercise 5.1. Complete the sentences with must or must not or do not, have to in the correct form. Sometimes it's possible to use either. Sometimes only have to is possible. Câu số 1 và câu số 2 là câu mẫu. I have to go to the airport. I'm meeting someone. 2. It's too late. I must or I have to go now. Number 3. You must lock the door when you go out. There have been a lot of break-ins recently. Number 4. Chúng ta dùng thì quá khứ. Jack left before the end of the meeting. He had to go home early. Number 5. Ở đây dùng câu phủ định cho nên đáp án là don't have to. I've already finished all my work, so I don't have to study tonight. 6. Students have to wear uniform when they go to school. 7. You really must hurry up, Vicky. We don't want to be late. 8. I don't want anyone to know. You mustn't tell anyone. 9. When you come to London again, you must or have to come and see us. 10. A person doesn't have to become rich and famous in order to live a successful life.
11. Julia wears glasses. She has had to wear glasses since she was very young. 12. I have to work late tomorrow. We are very busy at the office. 13. Johnny, you mustn't play with sharp knives. 14. Caroline may have to go away next week. 15. You really must or have to work harder if you want to pass the examinations. Chúng ta đúng 13 trên 23 câu. Bài tập tiếp theo là bài 5.2. Exercise 5.2. Put in must, mustn't, or needn't. Number 1. You needn't take an umbrella. It isn't going to rain. Well, I don't know, it might do. Don't lose it then. You mustn't leave it on the bus. Number 2. Come on, we must hurry. We mustn't be late. It's only 10 past. We needn't hurry. There's lots of time. Number 3. What sort of house do you want to buy? Something big? Well, it needn't be. That's not important. But it must have a nice garden. That's essential. Number 4. My sister and I are going a different way. Oh, you mustn't go off on your own. It isn't safe. We must keep together in a group. Number 5. I'll put these cups in the dishwasher. No, you mustn't put them in there. It might damage them. In fact, we needn't wash them at all. We didn't use them. Number 6. I mustn't forget to type this letter. Yes, you must do in the post today because it's quite urgent. But the report isn't so important. You needn't type the report today. Number 7. Thanks for the book, Mom. Well, it's a valuable book. You must look after it carefully and you mustn't lose it. Number 8. I think I must go shopping. We've run out of food. We have enough food for dinner, so I needn't go shopping today. Và chúng ta đã đúng cả 8 câu trả lời. Tiếp theo chúng ta làm bài tập 5.3. Exercise 5.3. Complete the sentences with can or cannot, could or could not, be or not able to. Sometimes it is possible to use either. Câu đầu tiên là câu mẫu. Natasha could or was able to play the piano when she was 4. Number 2. George has traveled a lot. He can or is able to speak 4 languages. Number 3. I used to be able to stand on my head,
but I can't do it now. Number 4. I'm afraid I can't or I'm not able to come to the party tonight. Number 5. The computer went wrong, but luckily Emma was able to put it right again. Number 6. Ask Catherine about your problem. She might be able to help you. Number 7. I learned to read music as a child. I could or was able to read it when I was 5. Number 8. Suddenly all the lights went out. We couldn't see a thing. Number 9. The drivers were able to stop before they crashed into each other. Bây giờ chúng ta ấn phím Next để chuyển sang làm bài tập tiếp theo. 5.4. Exercise 5.4. For each situation, write a sentence with should or shouldn't. One of the following. Go away for a few days. Go to bed so late. Take an aspirin. Use her car so much. Câu 1 là câu mẫu. Daisy's got a headache. She could take an aspirin. Number 2. My salary is very low. You should look for another job. Number 3. Liz needs a change. She should go away for a few days. Number 4. Sue drives everywhere. She never walks. She shouldn't use her car so much. Number 5. Bill's room isn't very interesting. He should put some pictures on the walls. Number 6. There's a police car behind you. You shouldn't drive so fast. Number 7. Jack always has difficulty getting up. He shouldn't go to bed so late. Number 8. What a beautiful view. You should take a photograph. Chúng ta ấn Submit để xem kết quả. Chúng ta đã đúng cả 7 câu. Bây giờ chúng ta làm bài tập 5.6. Exercise 5.6. Complete the conversations using can, could, might, must, should, would, etc., plus the verbs in brackets. In some sentences, you need to use have or must have, should have. In some sentences, you need the negative can't or couldn't. Number 1. I'm hungry. But you've just had lunch. You can't be hungry already. Number 2. I haven't seen your neighbors for ages. No, they must have gone away. Number 3. What's the weather like? It's raining? Not at the moment, but it could rain or might rain later. Number 4. Where has Julia gone?
I'm not sure. She might have gone or could have gone to the bank. Number 5. I didn't see you at John's party last week. No, I had to work that evening, so I couldn't go. Number 6. I saw you at John's party last night. No, you didn't. You couldn't have seen or can't have seen me. I didn't go to John's party. Number 7. When did you post the letter to Mary? This morning, so she should get it tomorrow. Number 8. When was the last time you saw Bill? Years ago, I wouldn't recognize. Years ago, I wouldn't recognize or mightn't recognize him if I saw him now. Number 9. Did you hear the explosions? What explosion? There was a loud explosion a few minutes ago. You must have heard it. Number 10. We weren't sure which way to go. In the end, we turned right. You went the wrong way. You should have turned left. Chúng ta chọn chủ đề hội thoại số 13, in a hotel, tại một khách sạn. Altona Hotel. Have you got a double room for Saturday night, please? Yes, sir. With or without private bathroom. Without, please. How much does the room cost? Bed and breakfast for two is $16.50. Good. My name is Harrison. Could you book the room for me, please? Of course, sir. A double room for Saturday night. Thank you. What can I do for you, sir?
The travel agency has arranged a single room for me. What's your name, sir? My name's Robert Chun. Oh, your room is ready, sir. Please sign the hotel register. Some name, first name, nationality, place of birth, permanent address. That's alright. What's the number of my room? Room 414. Please have all my luggage sent up. Yes, sir. How do you like the room? It looks very good. What a day. Now I can get the load off my feet. Good night and pleasant dreams, sir. I think I will sleep like a baby. I want to be cool at 8 tomorrow morning. Certainly, sir. Thank you. Have you been very helpful? Did you sleep well, sir? I sure did. As good as new. I'm glad to hear that. Is there anything I can do for you? If it's not too much trouble, I would like to have an interpreter to go shopping with me. Wait a moment. I'm checking out today. Get me the bill, please. It will be ready in no time. How much does it come to? $280 including tax and service charge. That's reasonable. Here's 300. Keep the change. Thank you. I hope you have a pleasant journey. I've enjoyed my stay here. I will be back on of these days. I will be looking forward to that. Good afternoon. Can I help you? Good afternoon. My name is Morris. I phoned on Wednesday and booked a room. Ah, yes, Mr. Morris, a double room. You are in room 503. Could you sign the register, please? Certainly. Here's your key, Mr. Morris. Good. Thank you. Do you want breakfast in your room? Yes, please. I would like continental breakfast. What time? At 8 o'clock, please. Listen to an interview with Jerry, a fashion model. Answer the questions. Thanks for taking the time to speak with me, Jerry. Oh, it's my pleasure. You have a beautiful accent. Where did you grow up? I grew up in England, in a city called Brighton. How do you spell that? Brighton. Just like it sounds. Yes, What was that like? brilliant. It's a lovely city, right by the sea. My family still lives there. My father owns a restaurant and my mother teaches school. What did you want to be when you grew up? Well, I never thought I'd be a model. I wanted to be a doctor or maybe a writer. Why not a model? Well, I always thought I looked funny. I can't imagine it. Were you popular when you were growing up? Not really. I wasn't unpopular, but I wasn't in the popular crowd at school. I had a nice group of friends, though. How did you like school? Oh, I loved school. I was a great student. My mother actually taught at my primary school. I always thought that was terrific. What about your free time as a child? Did you have a hobby? I used to love to draw. Later I learned to paint, and I still do that. Actually, I have some paintings in a gallery right now. That's impressive. Well, it's a very small exhibit, but it's something I really enjoy. Did you have a favorite game when you were growing up? I used to play video games a lot as a kid. The video games then were very different from the games now. I didn't have a favorite, though. I liked a lot of them. What about a favorite place? My favorite place.
I used to go to a summer camp in Ireland. I loved that. I got to go horseback riding almost every day. Do you still go to Ireland? No, not very often. Only 3% of the water on our planet is fresh. Yet these precious waters are rich with surprise. All life on land is ultimately dependent upon fresh water. The mysterious tepuis of Venezuela. Isolated mountain plateaus rising high above the jungle. This was the inspiration for Arthur Conan Doyle's Lost World, an imagined prehistoric land. Here, strange towers of sandstone have been sculptured over the millennia by battering wind and torrential rain. Moisture, rising as water vapor from the surface of the sea, is blown inland by wind. On reaching mountains, the moist air is forced upwards, and as it cools, it condenses into cloud and finally rain, the source of all fresh water. There is a tropical downpour here almost every day of the year. Freshwater's journey starts here, high in the mountains. Growing from humble streams to mighty rivers, it will travel hundreds of miles to the sea. Angel Falls, the highest waterfall in the world.